Chào các bạn. Xin chào bạn Minh, xin chào bạn. Bạn này bạn gì bạn mới nè ta? Chị Hai. Bạn Tăng, chị hai của Chí Minh. Đây, hôm nay là có rất là nhiều xe, siêu xe quá là đẹp luôn. Xe tăng này, xe cẩu này, Xe số này á, xe cuốc này, xe cẩu này, xe ô tô nhiều màu sắc. Mẹ thấy xe này biến hình chưa? Biến hình con robot chưa? Thấy rồi, mẹ thấy biến hình robot rồi. Nè, đen cái đầu của nó. Đâu biến hình robot này coi. Đấy. Thôi để xe đi con, hồi mình chơi mình đua xe đi Minh. Chút xíu biến hình robot nha. Đây có một con khủng long to đùng rồi các bạn ơi. To luôn. Giờ chị Hai chọn xe đi. Đây là một chiếc xe container nè các bạn ơi. Đây là xe container. Em chọn một chiếc xe này, còn chị một chiếc xe xanh. Rồi hôm nay hai chị em sẽ đua xe nha. Cái biển đây nè. Rồi chọn xe đi, hai chị em chọn nhiều xe đi. Chọn nhiều xe bắt đầu mình sẽ thực hiện cuộc đua xe nha. Một. Chưa, chọn nhiều chiếc đi, còn rất có nhiều chiếc mình chưa chọn nè. Nè em chọn chiếc này. Ôi gì vậy? Rồi tiếp theo, mỗi người 5 chiếc đi, chọn mỗi người 5 chiếc. Em chọn chiếc này. Rồi cứ chọn đi 5 chiếc lận. Thì mình có 3 chiếc hả? Mình còn những chiếc khác nè. Mình lấy chiếc lận nha. Mình lấy chiếc này nè. Mình lấy chiếc này nè. Mình lấy chiếc này chạy nhanh lắm. Đây. Rồi. Chị Băng mới có 4 chiếc thôi, chị Băng lấy thêm một chiếc nữa chị Băng ơi. Em cũng lấy thêm một chiếc này. Đủ 5 chiếc chưa? 1 2 3 4 5. Sao mày lấy đầu kéo container ta? Đầu kéo container chạy cũng nhanh lắm rồi nha. Khủng long luôn. Chị Hai đã chọn 3 chiếc xe này đi. Thôi chị 5 cái thôi. 5 chiếc rồi. 1 2 3 4 5 6 quá lâu. Mình 6 chiếc hay vậy bạn Băng, chị Băng chọn thêm một chiếc đi chị Băng. Một chiếc nữa thôi. Rồi, chuẩn bị 3 4 5 6. Chị Băng mấy chiếc? Chị Băng đếm với chị Băng. 1 2 3 4 5 6. Rồi, đủ chỗ chuẩn bị nha. Em chọn một chiếc xe container, còn chị cần chiếc xe nào? Chuẩn bị, vào chỗ, lấy một chiếc ra đầu tiên đi. Em chọn một chiếc xe container. Một lại sau tí để mình trúng nha. Những chiếc khác một về sau tí. Rồi, chiếc xe nào mình đua mình đặt ngang vạch xuất phát đi. Đây nè. 1 Chưa nha, chị Băng sẵn sàng chưa? 1 2 3. Xe container vẫn thắng nha. Xe container chạy dài hơn nha. Xe container thắng rồi các bạn ơi. Giờ chị Hai chọn, em chọn một chiếc xe Giờ là chị Hai với Chí Minh là chọn chiếc nào nữa nào. Chuẩn bị cuộc đua lần thứ 2 bắt đầu, vào chỗ. 1 2 3. Ai thắng ta? Ai thắng đây? Chí Minh thắng nữa rồi. Ủa bằng nhau mà. Cao hơn, Chí Minh cao hơn. Rồi, em chọn chiếc xe này. Rồi, chuẩn bị nha. Lần 3 nào. 1 2 3. Rồi. Khó phân biệt. Rồi chiếc nào chị Chí Minh? Đây. Là chiếc đó chị Băng hả? Là chị Băng chiến thắng rồi. Ủa bằng nhau mà. Đâu có, chị Băng chạy cao hơn chứ con. Rồi. Tiếp theo. Em chọn chiếc xe này. Xe nào? Xe này. Rồi, chị Băng xe nào? Chuẩn bị nha. 1 2 3. Rồi, chị Băng chiến thắng rồi, khỏi cần nói nữa, cho chị Băng chạy tốt phía kia rồi. Đấy, chị Băng chiến thắng rồi nha bạn Minh. Coi mẹ ơi. 1 2 1 2 3. Rồi. Thua. Rồi, tình hình là xe của chị Băng nằm ở đây là thấy thua xe của Chí Minh này nha. Xe của Chí Minh chạy tốc độ hơi bị nhanh. Mình chiến thắng rồi. Rồi, còn một lần cuối cùng nữa. 1 2 1 2 3. Wow. Rồi. Rồi
Rồi sau đây Đây, xe của ai đây? của chị hai, còn đây là một chiếc xe của mình. Là mình thắng rồi đúng không? Đúng. Yeah, hay Yeah. Yeah. Em Tiếp theo đây là cặp đôi của những xe số biến hình. em Vậy em nhường nhau chơi nào. Mấy chiếc rồi? Chị lấy chiếc xe này đi. Xe số. Hình như bạn Minh đem qua mấy chiếc xe số là mình. 1 2 3 4 5 6 6. 3 chiếc. Ủa có 5 chiếc mà bạn Minh. Bạn Minh đứng đây sao 6 vậy? Đúng không? 5 chiếc chia không đều. Mẹ ơi, em có bánh xe nè. Rồi, bạn Minh vào chỗ nào. 1 Bạn Minh lấy chân ra, bạn Minh lấy chân ngồi vậy là bạn Minh ngồi là dưới cho bạn Minh thôi á nha. em chọn chiếc xe này. Rồi chị Ban chọn xe nào đâu. Rồi, chuẩn bị vào chỗ nha. 1 1 2 3. Rồi, thua luôn. Xe chị Ban là nằm ở đây. Còn xe của bạn Minh là nằm ở đằng kia kìa. Sao chưa? Là bạn Minh thắng thôi đúng không bạn Minh? Chị Ban chuẩn bị cho chị Ban. 1 Đây là một lần cuối cùng của những xe số. 1 2 3. Mạnh không? Chiếc xe tăng của chị Ban nằm ở đây. Và xe số của bạn Minh nằm dưới kia. Mạnh hơn nhưng mà thấy cái màu đúng là hơn xe của bạn Minh. Mình chiến thắng đâu à? Mình chiến thắng rồi. Chị hai. Bây giờ mình nhặt lại xe, mình chuẩn bị đua lại đi. Ừ. Đổi xe cho nhau đi. Rồi hai chị em chọn xe đi. Chọn xe đi chị Ban. Chọn xe đi Chiến Minh. Em chọn xe này. Rồi mình lượm đi, mình lượm hết đi đây đi, mình chọn nha. Lượm hết lên luôn đi mình chọn. Em chọn chiếc. Lượm. Còn giờ chiếc đằng kia kìa Minh. Giờ Chiến phải lượm hết lên đây bạn Minh. Chiến là có Chiến cho bạn Minh. Rồi. Chọn đi. Em chọn Người được 7 chiếc nha. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi, 7 chưa? 1 2 3 4 5 6 7. Rồi, 7 thì vào chỗ đi. Chị Ban đủ 7 chiếc chưa? Rồi, chiếc này không ai chọn ta, chiếc này chạy nhanh nè bạn Minh. Nào. Đổi chiếc xe lại đi. Đổi chiếc xe gì chạy không nhanh á. Chiếc xe nhỏ nhỏ chạy nhanh lắm bạn Minh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ê. Đâu, đếm lại. 1 2 3 4 5 6 7. 8 là đúng rồi, 8 chiếc. Dư một chiếc là mình bỏ chiếc đó ra đi. Chiếc nào? Bỏ chiếc xe cứu thương á. Bỏ xe số đi, xe số chạy không bằng. Xe số chạy thua mấy xe kia. Xe này chiến thắng mà. Thôi vậy hả? Giờ con muốn chọn hay con chọn đi. Rồi 8 chiếc ha, chị đang muốn thêm chiếc nào nữa không? 1 2 3 4 5 6 7. Rồi chị Ban thêm một chiếc lên đi chị Ban. Cái này chị ngon rồi chị Ban. Rồi. Rồi bạn Minh sắp xe lại vào vị trí chị Ban đi Minh. Rồi. Đâu, bạch chút phép nằm dưới này mà chị Ban dưới này mà ăn lùi lại xíu nữa. Rồi hai chiếc xe của bạn Minh còn ở đây nữa nè. Theo của con chiến thắng. Chưa đua mà đòi chiến thắng rồi. Chưa đó. 1. Ủa gì vậy? Và xuất phát dưới này nha, dưới này nè, lùi mấy xe lại cái nữa, lùi xe lại đây bạn Minh. Đừng có cho ăn gan nha. Rồi cái sao miếng hết hả? Rồi. Rồi, chuẩn bị nha. Đâu rồi, lấy một chiếc đầu tiên nào. Em chọn chiếc này. Rồi. Và xuất phát đâu, vào chỗ. 1 1 2 3. Rồi. Đây là chiếc xe của chị hai. Còn kia là một chiếc xe của con chiếc cánh. Con Nè. đúng chưa? Một 1 2
Băng. Xe của mình đâu? Đấy. Xe của mình đằng đó là chị Băng thua hả? Mình thắng nữa rồi. Chị Băng ở đây dướng như này thôi là chị Băng thắng rồi. Đấy. Chị Băng để xe xích lại kia tí cho con, đây là cái gạch nó bị nứt á. Mẹ, con chọn một chiếc xe công đây nào. Ba. Ê Rồi, xích phải chở. 1, 2. Chị Băng, chị mình đẩy một cái rồi nó chạy dèo dèo, chị Băng đừng có dựa vào lực bánh đà nha, chị Băng đẩy xe với chị mình nha. Chị Băng mà đẩy nhẹ là chị mình thắng nha. 1, 2, 3. Con chiến anh. Con bên ơi chạy giữ Băng mình. Con là chuyên gia lấy xe container mà. Ghê chưa, chuyên gia lấy xe container luôn. Rồi, chuẩn bị. Cố lên chị Băng, cố lên. Không, có lên mình có Minh lên. ơi, cố lên, chị Băng cố lên. 1, 1, 2, 2, 3. 3. Thắng nữa rồi. Thắng nữa rồi. Con chạy xa dòng đất. Đây, xe màu đỏ của chị Băng, con xe của bạn Minh nằm tốt phía kia rồi, Minh thắng rồi. Chị hai thua nhiều quá. 1. Đây là lần đầu tiên chị hai đua xe với mình, còn Minh là đua xe với mẹ mấy lần rồi đúng không? Ừ. Đây lần đầu tiên đua xe là chị hai chưa có kinh nghiệm. Đua xe nhiều lần thì chị hai sẽ kinh nghiệm thôi. Chuẩn bị. 1, 2, 3. 3. Ôi, bằng. Đâu có. Cái này xích qua đây rồi. Nè. Chị hai xe thua. Với đúng. Đúng rồi. Xe đạp thì xe của bạn Minh đã thắng rồi. Nè. Nè của em nè. Chuẩn bị. 1, 2, 3. Rồi. Em chứ. Chiến thắng nữa rồi. Đây là xe của chị Băng, còn xe của bạn Minh là nằm dưới kia luôn rồi. Nè. Nè. Đua đi. 1, 2. 1, 2, 3. Chị Băng chạy nhanh rồi, chị Băng thắng rồi nè. Xe bạn Minh nằm đây đây, rồi chị Băng dưới kia rồi. Chị Băng thắng rồi. Yeah. Giờ con thấy lần chiếc xe này. Một lần đua cuối cùng đúng không? Ừ. Hai chị em cố gắng lên nha. Đã có ai thua. Chưa. Chơi ăn gian quá à. Quá trời ăn gian rồi. Đây. Ủa gì vậy? Trời ơi. Ủa. Ai nào, chị hai nữa cháu. Nè, 1, 2, 3. Lần này thôi cho hai chị em đều chiến thắng luôn nha. Đâu, chị hai thua à? Không biết gì vậy? Ê, chị chiếc xe vàng nha. Hả? Kìa. Rồi, thôi hai chị em đều chiến thắng cả. Yeah. Cảm ơn các bạn đi con. Tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn đã Hãy theo video. Đúng rồi. Chào tạm biệt các bạn đi con. Tạm biệt các bạn. Con cười.